không nghe nhầm đâu, đó là 25 đến 30 tỷ cho 1 kg. Và loại gỗ mà tôi muốn nhắc đến đó chính là Kỳ Nam, tức là trầm hương hàng thượng phẩm. Đây là trầm cấy nhân tạo vô, lấy mũi khoan mình khoan vô để mình cấy vô trong đây để nó ra thành trầm. Dựa trên ghi chép của các tài liệu cổ, người ta tin rằng trầm hương đã có từ thời cổ đại và là một trong những sản vật quý hiếm được giao thương theo con đường tơ lụa. Thị trường trầm hương toàn cầu ước tính có giá trị đến 8 tỷ đô la và chủ yếu phân bố tại các quốc gia Nam Á và Đông Nam Á. Tại Việt Nam, Khánh Hòa được mệnh danh là xứ trầm hương và có đền thờ thần mẫu Bô Naga, được xem là thần mẹ của cây trầm hương. Trầm hương tự nhiên từ đây nổi tiếng là tốt nhất thế giới. Các nước trên thế giới người ta rất là ưa chuộng cái hàng Khánh Hòa mình. Hàng Khánh Hòa là cái mùi vị đặc trưng nhất và tốt nhất. Hồi xưa chú quen một cái nhóm Đài Loan, nó hay ra nhà chú, cái tìm hàng Khánh Hòa nó mua không à. Đó, hàng Khánh Hòa cái mùi đó, cái mùi đặc trưng á. Người ta thường gọi là gỗ trầm hương, nhưng trầm hương không phải là tên của một loại cây mà là sản phẩm hình thành từ cây gió, chủ yếu là gió bầu. Loại cây gần như không có giá trị gì. Tuy nhiên, không phải cây gió nào cũng tạo thành trầm hương. Giới chuyên gia cho rằng hàng trăm nghìn cây gió trong tự nhiên mới có một cây có trầm và phải hàng triệu cây mới có một cây có Kỳ Nam. Vậy, làm sao để một cây vô giá trị cho ra loại gỗ đắt hơn cả vàng ròng? Người xưa quan niệm trầm hương là linh khí của đất trời, chỉ những ai may mắn mới được tìm thấy. Nhưng khoa học ngày nay đã khám phá ra trầm hương là phần gỗ chứa nhiều nhựa thơm sinh ra từ thân cây gió. Khi bị thương do sét đánh, gãy đổ, sau kiến đục, gò mỏi đóng, cây gió sẽ tiết ra chất dầu đặc biệt để kháng cự lại sự phá hoại nhiễm bệnh từ bên ngoài. Chất dầu đó dần dần biến tính và thành trầm. Tùy theo thời gian hình thành và mức độ nhiễm mà sẽ cho ra những khối trầm to nhỏ và hình dáng khác nhau. Nghề trồng gió, nuôi trầm theo đó cũng xuất hiện. Từ vùng đất nổi danh với những người đi điệu ngậm ngải tìm trầm hơn 100 năm trước, xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa ngày nay trở thành làng nghề xôi trầm nổi tiếng cả nước. Của xã mình, đầu tiên là cái nguồn gốc xuất xứ của nó là từ ở Quảng Hội. Quảng Hội người ta đi trước giải phóng trước giải phóng rồi người ta truyền nghề lần người ta mới truyền ra tới cái làng này. Còn làng này năm 1980 mấy rồi bắt đầu đến 90 là người dân ở trong làng này ai cũng biết xôi biết xỉa hết, người ta mua về người ta làm để ta bán. Du khách có thể dễ dàng nhận ra mình đã lạc chân đến cái nôi của xứ trầm với tiếng gọt đẽo vang lên từ khắp nơi và hương gỗ mới sực nức trong gió. Ước tính, xã Vạn Thắng có khoảng 200 hộ gia đình với hơn 1.000 lao động làm nghề xôi trầm. Riêng tại thôn Phú Hội, cứ 10 hộ dân thì có đến 8 hộ làm nghề xôi trầm. Nhiều hộ trong số đó đã theo nghề đến đời thứ 3. Trầm hương đắt đỏ, một phần do quá trình lấy trầm được thực hiện hoàn toàn thủ công bởi những người thợ hàng chục năm kinh nghiệm. Đầu tiên, cây gió bầu có chứa trầm hương sẽ được cưa thành từng đoạn ngắn. Những người thợ lực điền có nhiệm vụ đẽo bỏ phần gỗ trắng chưa ăn trầm. Hãy quan sát cách người thợ này đẽo trầm. Từ khúc gỗ to, anh cẩn thận đẽo bỏ từng lớp nhỏ để tránh phạm vào lõi trầm. Nhưng điều đợi anh phía trước đôi khi là một mẩu trầm nhỏ như thế này, thậm chí là không có gì. Đó luôn là dấu hỏi lớn, buộc những người làm nghề xôi trầm phải tính toán kỹ trước khi bỏ ra hàng chục triệu đồng để mua một lô gió. Cái nghề xôi trầm này ở đây thì thu nhập được khoảng bao nhiêu một ngày chị? Tùy theo công mà làm lâu thì ngày 300, 400. Còn nếu mà công mới biết làm thì cỡ 150 gram vậy đó. 300, 400 này em tính là cái tiền công cũng cao đúng không? Tại vì công việc này cũng không vất vả lắm mà chủ yếu là do kinh nghiệm. Cái trầm này là mình mua gỗ từ đâu à? Mua ở Hà Tĩnh. Dạ. Cái giá mua vào thì như thế nào chị? Chung thì nó nhiều vé kể lắm.
Các khi thì mua lô thì ví dụ 5 cây 7 cây thì 2 bê chục triệu. Còn các khi là một cây bê 40 triệu cũng cá. Dạ. Còn các khi cây 50-60 triệu cũng cá, nói chung nó nhiều dạng lắm. Bình thường nếu một lô như vậy là khi mà mình làm ra thương phẩm thì mình bán được với cái giá như thế nào? Tầm giá cũng bê chục triệu cá, 40 triệu cá. Còn khi đê trầm nó không được lắm thì cỡ tầm giá 10 mấy triệu hay là 10 triệu vậy á. Dạ. Đê số vậy nói chung thì nó rê hơn xuôi à. Có khi nào mình mua phải cái lô trầm mà mình thu ra mà không có trầm luôn không ạ? Cá khi cũng cá, nếu mình như vậy là lỗ nhiều. Vậy là cái công việc này nó cũng hên xui đó chị hả? Hên xui. Sau đó, các khối trầm sẽ tiếp tục được xôi xỉa để loại bỏ hoàn toàn phần gỗ thừa hoặc phần trầm kém chất lượng. Công việc càng đi vào khâu cuối cùng, càng đòi hỏi sự khéo léo và tỉ mỉ của những đôi tay lành nghề. Em nhìn như vậy em thấy nó có một màu giống như nhau à. Làm sao để mình biết là mình sẽ bỏ cái phần nào, mình giữ cái phần nào chị? Đánh ngược rồi, đánh xuôi vậy nè. Thì mình xỉa hết cái trắng thành cái đen. Nhưng mà xỉa vừa thao chứ xỉa sau xuống là lủng á. Những ổ trầm thành phẩm như thế này được bán ra thị trường với giá 6 đến 7 triệu đồng với trầm khoan, tức trầm được tạo ra do con người khoan đục trên thân cây gió bầu, và khoảng 15 triệu đồng một ký với trầm kiến, tức trầm được tạo ra do sâu kiến đục thân cây. Phần lõi trầm cứng chắc và có màu sắc đẹp, thường được dùng để chế tác vòng tay với giá trị lên đến vài triệu đồng mỗi chiếc. Ngoài ra, phần vụn gỗ thải ra khi xôi trầm cũng được bán với giá 300 đến 400 nghìn đồng một ký, dùng để xay làm nhang hoặc xông nhà cửa, tàu thuyền trước khi xuất bến. Với những cây gió được đánh giá là đã tạo trầm liền mạch, người xôi trầm sẽ mất nhiều thời gian hơn để giữ lại nguyên dáng trầm bên trong thân cây, tạo thành loại trầm cảnh đẹp mắt. Giá bán của các sản phẩm này đương nhiên sẽ cao hơn nhiều và phụ thuộc vào nhiều yếu tố như chất trầm, màu sắc, hình dáng. Ngày nay, kỳ nam, loại gỗ đắt đỏ mà tôi nhắc đến ở đầu video đã gần như không còn tìm thấy ngoài tự nhiên bởi sự lùng sục của con người. Một ít kỳ nam còn giao dịch trên thị trường, chủ yếu do lưu giữ nhỏ lẻ trong dân. Kỳ nam bây giờ rất là quý hiếm, bây giờ tìm không ra nữa. Hồi xưa là mua nó nhiều, chứ bây giờ đi tìm một miếng mà lớn là tìm. Mà bữa nay giá trị cao lắm, bữa nay thứ này là cũng phải 25 đến 30 tỷ một ký. Cái hàng đó nó khác biệt với cái trầm. Trầm là tất cả đều mượn cái vết thương đây, những vết thương này nó ăn trầm. Còn kỳ nam nó tự cá, cho nên người ta gọi là hàng ông bà, nó tự cá, mình đâu có biết nó nằm ở trong cây giáo, mình đâu có biết. Nhưng mà cái được cái mùi vị nó khác cái trầm, nó dẻo, nó cá độ tê, cái mùi nó lên cái mùi sữa, mùi nếp đó, nó nhẹ hơn trầm, cái mùi nó nồng hơn. Đâu phải theo sách phép tấn người ta viết là cái khối màu đen, khối màu trắng là đi thẳng hoặc là đi quằn, không phải vậy. Theo quan niệm xưa, khi được đốt lên, ngoài công dụng giáng khí, xua đuổi các loại khí độc hại, trầm hương còn tạo ra linh khí kết nối đất trời, kết nối thế giới phàm trần và thế giới linh thiêng. Không phải ngẫu nhiên mà các tôn giáo lớn như Phật giáo, Thiên Chúa giáo, Hồi giáo, Ấn Độ giáo đều sử dụng trầm hương trong các nghi lễ quan trọng. Do đó, trầm hương thường được ca ngợi là gỗ của các vị thần hay vua của các loại hương liệu. Giống như con trai ôm ấp nỗi đau để hóa ngọc, cây gió bầu chịu đựng những vết thương để tạo thành trầm hương. Nghịch cảnh lại tạo nên những giá trị quý giá. Bạn nghĩ như thế nào về quá trình hình thành trầm hương? Xin hãy chia sẻ bình luận của mình ở phần bên dưới và đừng quên ủng hộ chúng tôi bằng cách đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúng tôi sẽ luôn nỗ lực để mang đến những video ngày càng tốt hơn về những sản vật của Việt Nam. Xin chào và hẹn gặp lại! Nó ra sạch ở đầu mình ghép lên. Cái này cái dạt nó ra bỏ mấy cái xác đi, rồi xong mình làm cho nó sạch, mình ghép lên. Đó, như vậy, vậy là trọc cấy.